Người nào máy máy tính thì đều có tài liệu của tôi đã gửi cho chị em đúng không ạ? 그렇죠? 그러면 자료가 있으니까 조금 더 빠르게 하도록 하겠습니다. Thì anh chị em đã có tài liệu thì chúng ta sẽ đi nhanh hơn một chút ạ. 자, 하나님이 이제 이스라엘 백성들을 가나안 땅으로 들어가게 할 때 그들에게 뭐라고 얘기하냐면 그 가나안 족속을 진멸해라라고 얘기하십니다. Trước khi mà dân Israel vào chinh phục xứ Canaan thì Chúa đã dặn dân Israel là hãy tiêu diệt tất cả. 진멸하라고 하는 것은 하람, 헤렘 이런 단어인데요. 그 완전히 다 태워서 하나님께 드리는 것을 의미합니다. Tiêu diệt tất cả, phải tiêu diệt tất cả thì cái từ gốc của nó là harem, nó là haram, có nghĩa là tiêu diệt, ý nghĩa là diệt đi mọi thứ. 그러니까 이 가나안 족속을 완전히 다 그렇게 멸절시켜서 하나님께 올려드리는 거죠. Và có nghĩa là diệt đi mọi thứ để dâng lên cho Đức Chúa Trời. 그러니까 하나님이 이스라엘 백성에게 가나안 땅을 선물했죠. Đức Chúa Trời đã ban cho dân Israel cái xứ Canaan như là quà tặng đúng không ạ? 그런데 또 하나의 임무는 이스라엘이 하나님의 심판의 도구가 되어서 가나안 땅을 정화시켜야 되는 거죠. Và 깨끗하게 만들어야 되는 거죠. Và một điều nữa là Chúa muốn dân Israel cũng phải gì nhỉ? Dọn sạch sẽ cái xứ Canaan. 그러니까 이 이스라엘 민족에게 가나안이 온전한 선물이 되기 위해서는 그 민족, 다른 민족, 가나안 민족이 죄 가운데 살아가고 있는 그 터전을 완전히 새롭게 하고 깨끗게 해야 되는 그 역할을 선행되어야 되는 거죠. Và cái vai trò của dân Israel là phải làm cho cái món quà mà Đức Chúa Trời trao tặng cho mình là một món quà trong sạch, tức là nó phải biến cái vùng đất Canaan là vùng đất gì nhỉ? Trong sạch và không có gì lẫn lộn cái tạp chất những cái người ngoại. 그래야 그게 이스라엘의 진정한 땅이 되는 거죠. Và chỉ có như thế thì cái vùng đất đó mới thật sự trở thành vùng đất của dân Israel. 근데 이스라엘은 잘못 생각하고 있었습니다. Nhưng mà dân Israel thì họ đã suy nghĩ sai. 근데 그 가나안 땅을 하나님 주신 선물 정도로만 생각한 거죠. Họ chỉ nghĩ rằng là cái vùng đất Canaan là món quà của Đức Chúa Trời cho mình thôi. 자기들이 열심히 하나님의 뜻을 받들어서 정화해야 될 그런 임무의 땅으로 생각하지 못한 겁니다. Và họ không nghĩ rằng là mình phải nhận lãnh cái sứ mạng mà Đức Chúa Trời ban cho mình phải làm cho cái sứ chinh phục cái sứ này để trở thành hoàn toàn trở thành của mình. 그래서 결국은 가나안 민족을 진멸하지도 못했고 쫓아내지도 못합니다. Và cuối cùng thì họ cũng không tiêu diệt được những cái dân Canaan và họ cũng không thể đuổi được cái dân Canaan ra khỏi xứ. 오히려 나중에는 그들을 일부러 남겨두죠. Và cuối cùng thì họ thậm chí họ còn là để lại chừa lại một phần dân Canaan ở trong xứ. 자, 그 다음에 보면요, 하나님은 이스라엘에게 혼인하지 말라라고 얘기했었죠. Và tiếp tục là Chúa bảo với dân Israel là không làm thông gia với chúng. 결혼하게 되면 그 가나안 족속들이 너희를 유혹해서 하나님을 떠나게 하고 다른 신을 섬기게 할 거야라고 얘기하십니다. Bởi vì Chúa nói rằng là nếu mà làm thông gia với dân Canaan thì dân Canaan sẽ dụ dỗ dân Israel và dân Israel sẽ bỏ Đức Chúa Trời. 그런데 사사기 3장 5절에 7절을 보면 뭐라고 얘기하냐면 이방인과 결혼했다고 얘기합니다. Nhưng mà đọc sách các quan xét chương 3 từ câu 5 đến câu 7 thì chúng ta thấy là dân Israel đã kết thông gia với dân Canaan. 그리고 여호와를 잊어버렸다고 합니다. Và họ đã quên Đức Chúa Trời, Giê-hô-va Đức Chúa Trời. 그리고 더 가가지고는 바알과 아사야를 섬겼다고 얘기합니다. Và hơn nữa họ còn cúng thờ các hình tượng Baal và Asera. 하나님은 경고를 분명히 했는데도 불구하고 이들은 실제 가나안에 들어가서는 그런 일들을 하고 만 거죠. Kể cả Đức Chúa Trời đã cảnh báo họ trước nhưng mà họ
họ vẫn chỉ không tuân theo cái sự không coi trọng cái sự cảnh báo của Chúa và không tuân theo Chúa, và họ đã những cái việc mà Chúa cảnh báo đều đã xảy ra đối với dân Israel. 근데 결국은 뭐예요? 그 진멸해야 되는 그 대상과 똑같은 모습이 되는 거죠. Và cuối cùng thì họ đáng nhớ là họ phải tiêu diệt cái đối tượng Canaan, nhưng mà họ không tiêu diệt và cuối cùng họ trở thành giống như người dân Canaan. 그러면 하나님 편에서 볼 때 그러면 그 똑같이 된 그 이스라엘도 진멸, 징계의 대상이 되고 마는 거죠. Vậy thì nếu mà ở vị trí của Đức Chúa Trời, Chúa cũng có thể thì tiêu diệt dân Israel giống như thế, đúng không ạ? Giống như Canaan. 자, 그 다음에 또 한 장 더 넘기시면 뭐라고 얘기하고 있냐면 그 들어가서 거기 그 우상들의 제단을 헐고 주상들을 깨뜨리고 목상을 찍고 우상들을 다 불살라버리라 라고 말씀하시죠. Và còn một điều nữa là Chúa bảo họ là phải phá bỏ thần tượng, phá bàn thờ, đập vỡ trụ thờ, đánh hạ tượng gỗ, đốt các tượng trạng. 하나님께서 명령하신 거예요. Đức Chúa Trời ngài gì? Ngài ra lệnh cho dân Israel làm như thế. 하나님이 왕이시고 그분이 명령을 내리셨잖아요. 그러면 이스라엘은 순종하는 게 맞죠. Đức Chúa Trời ngài là vua và ngài đã ra lệnh, vậy thì dân Israel phải vâng phục, đúng không ạ? 그런데 이 이스라엘 백성들은 사사기를 쭉 보면 불순종하고 있습니다. Nhưng mà nếu mà chúng ta đọc các quan sát thì chúng ta thấy là dân Israel đã bất tuân với Chúa. 그래서 바알의 제단을 세우고 신상과 신당을 세우고 온갖 우상 숭배 가운데 빠져들죠. Và vì thế họ đã gì? Họ đã dựng tượng Baal, Asera, họ thờ cúng tượng Baal, Asera và tất cả các thần tượng khác. 하나님은 경고뿐만이 아니라 무엇을 어떻게 해야 되는지도 말씀하셨는데 그거를 행하지 않은 것이죠. Đức Chúa Trời ngài không chỉ gì cảnh cáo dân Israel, nhưng mà ngài còn chỉ rõ cho dân Israel phải làm gì, làm như thế nào, nhưng mà dân Israel không vâng theo. 이게 이제 이스라엘의 문제인 거죠. Đó là vấn đề của dân Israel. 자, 그다음에 두 번째는 가나안 문화를 수용한 겁니다. Và vấn đề tiếp theo là họ tiếp thu văn hóa Canaan. 이 가나안 문화는 이 생존과 그 본능이 연결되어 있다는 것입니다. Cái bản chất văn hóa của dân Canaan là liên quan tới sinh tồn và bản năng. 가나안은 농경 사회였습니다. Dân Canaan thì là họ gì? Trọng tâm của họ là một cái xã hội công nghiệp, nông nghiệp. 이 농경 사회를 유지하기 위한 종교를 채용하고 있는 것이죠. Và để duy trì cái xã hội nông nghiệp này thì họ phải có một cái gì nhỉ? Có một cái tôn giáo. 근데 이 종교가 정말 본능에 충실한 종교였다는 게 문제예요. Cái tôn giáo của họ ấy, thật sự là cái tôn giáo theo bản năng. 여기 나와 있지만 바알 신화라고 적혀 있죠. Anh chị em biết cái thần thoại Baal đúng không? 이게 굉장히 성적인 것과 연결되어 있는 신화죠. Thần thoại Baal là cái thần thoại mà liên quan tới giới tính. 그리고 이 성적인 것과 연결되어 있기 때문에 그 이스라엘 백성들을 끌어당기고 잡아 당기는데 굉장히 큰 역할을 한 거죠. Và cái văn hóa nông nghiệp liên quan tới cái giới tính này, cái thần thoại giới tính này, nó lôi kéo dân Israel. 그래서 이스라엘이 농경 문화를 받아들이면서 당연히 그들의 종교도 이렇게 받아들이는 상황이에요. Khi mà dân Israel tiếp thu cái văn hóa nông nghiệp của Canaan thì họ cũng tiếp thu cái tín ngưỡng của Canaan. 그래서 이 모든 문제가 거기서부터 출발한 거죠. Và vì thế nên từ cái căn nguyên gốc rễ đó mà nó dẫn đến rất là nhiều vấn đề. 하나님은 그거를 아시고 처음부터 그들과 함께하지마 진멸해 그리고 그들과 통혼하지마라고 했던 거예요. Và ngay từ đầu thì Đức Chúa Trời đã biết rõ điều đó nên Chúa bảo là hãy tiêu diệt hết tất cả và đừng có kết thông ra với người ngoại. 근데 그거를 끊어내지 못하니까 그 안에 있는 그 문화가 자연스럽게 들어오게 되는 거죠. Nhưng mà dân Israel họ không thể cắt đứt được với dân Canaan, nên là dần dần những cái văn hóa Canaan nó đã thâm nhập vào dân Israel. 그래서 이 그 농경 문화가 연결되어 있는 바알과 아세라 그
그 우상 숭배가 그래서 너무 깊숙이 들어왔기 때문에 이거를 잘라낼 수가 없었던 거죠. Và chúng ta biết là cái xã hội nông nghiệp ấy thì nó liên kết mật thiết với cái Ba Anh, với thần Ba Anh và Asera. Vì thế nên là cái việc thờ cúng Ba Anh và Asera đấy nó đã thâm nhập rất sâu vào đời sống của dân Israel. 우리는 성경을 읽으면서 왜 바알과 아세라 우상 숭배를 벗어나지 못하지라고 생각합니다. Khi chúng ta đọc Kinh Thánh thì chúng ta sẽ thấy là tại sao mà họ lại không, người dân Israel họ không thoát ra khỏi cái việc thờ cúng Ba Anh và Asera nhỉ? 근데 이거는 근데 그 사람들의 생존과 연결되어 있는 문제이기 때문에 쉽지 않은 겁니다. Nhưng mà cái việc thờ cúng hình tượng này nó liên quan tới sinh tồn của bản năng nên là rất khó để có thể thoát ra khỏi. 그리고 그 생존은 그 사람의 삶의 깊숙한 곳까지 들어와 그 문화가 들어와 버리는 거죠. Và cái văn hóa sinh tồn đó nó đi sâu vào đời sống của dân Israel. 우리도 잘 아는 것처럼 한번 마약이나 이런 거에 중독된 사람은 거기서 헤어나오기 어렵잖아요. Chúng ta cũng biết rõ là những người mà đã dính vào ma túy hoặc là nghiện hút thuốc phiện ấy thì rất khó để họ có thể bước ra khỏi, đúng không ạ? 마찬가지로 이미 이 이스라엘을 통혼을 하고 그 문화를 받아들이면서 그렇게 그 문화에 중독되어 버린 거죠. Giống như thế thì dân Israel họ đã kết thông ra với dân ngoại và họ đã để cho cái nền văn hóa nông nghiệp, để cho cái nền văn hóa tín ngưỡng này nó đi sâu vào trong đời sống của họ, họ không thể thoát ra khỏi. 그다음에 두 번째를 보시면요, 가나안 문화를 수용하는 부분에 있어서 일부 다처제를 수용하게 됩니다. Và vấn đề tiếp theo là trong cái văn hóa Canaan là cái chế độ đa thê. 그러니까 농경 문화에 있어서 중요한 거는 풍요와 번영이지 않습니까? 그리고 다산입니다. Cái sự văn hóa nông nghiệp thì nó cần về giàu có này, thịnh vượng, sinh sôi. Thế nên là nó dẫn đến gì nhỉ? Sự sinh sôi thì là kết quả của chế độ đa thê. 그래서 이 다산을 위해서 일부 다처제를 실행한 거죠. Và chế độ đa thê đó cũng là một cái tín ngưỡng trong cái nền văn hóa nông nghiệp. 저희 부모님도 농사를 지어서 아는데요. Bố mẹ tôi cũng trồng trọt chăn nuôi nên là cũng biết cái điều này, cũng làm nông nghiệp. 뭐 지금은 기계로 하지만 기계가 없던 시절에는 사람이 다 일일이 다 해야 했습니다. Chúng ta biết là cái thời đại ngày nay thì có máy móc nhưng ngày xưa không có máy móc thì tất cả mọi việc đồng áng đều phải làm bằng tay chân, đúng không ạ? 그래서 이 농경사에서 중요한 건 노동력인 거죠. Vậy thì cái nền văn hóa nông nghiệp thì quan trọng là cần phải có sức lao động, người lao động. 그래서 아이를 많이 낳는 게 굉장히 중요합니다. Vì thế là cái việc mà sinh ra nhiều con cái thì rất là quan trọng. 그래서 이제 이 사사들의 이야기 속에서 보면 정말 많은 사사들이 이 일부 다처제를 수용하고 있다는 걸 알 수 있습니다. Và chúng ta thấy là đọc sách các quan xét thì có rất là nhiều các quan xét đã tiếp nhận cái chế độ đa thê này. 하나님의 백성이면 하나님의 그 율법을 가지고 와서 그것으로 하나님의 문화를 만들어야 되는데 오히려 가나안의 문화를 수용하면서 살아갑니다. Nếu là con cái của Đức Chúa Trời thì cần phải đem luật lệ của Đức Chúa Trời ra mà sống, tuân theo luật lệ của Đức Chúa Trời và tạo nên một nền văn hóa thuộc Đức Chúa Trời, nhưng mà họ lại tiếp thu văn hóa của 이게 Canaan. 굉장히 많은 문제를 양산해내는 거죠. Vì thế nên là chính vì cái điều này gây ra rất là nhiều vấn đề. 이제 가나안 문화와 관련해서 또 한 가지 얘기하고 싶은 건 옆구리에 가시가 되다라고 하는 문자입니다. Và có khi mà trong cái vấn đề tiếp thu văn hóa Canaan thì nó có một vấn đề là cái gai đâm bên hông. 이제 그 사사기에서 우리가 놓치지 말아야 될 거는 가나안 문화를 수용하는 것이 이스라엘의 옆구리에 가시가 될 것이다 이런 표현이 있는 거죠. Chúng ta thấy là có một cái biểu hiện rằng là Chúa đặt để cái nền văn hóa Canaan nó cũng giống như một cái gai đâm bên hông của dân Israel. 근데 원문에는 가시라는 단어가 없습니다. Nhưng mà trong bản dịch gốc ấy thì nó không có cái từ gai. 그래서 이제 그런데도 그러면 왜 가시가 있지라고 우리가 생각할 수 있잖아요. Vậy thì chúng ta sẽ nghĩ làm sao mà lại dịch thành gai đâm bên hông? 민수기 33장 55절에 보면 Nếu mà xem dân số ký 민수기 33장
chương 33 55절. câu 55. 이런 말씀이 있습니다. 33장 55절. Dân số ký chương 33 câu 25. 너희가 만일 그 땅에 온 줄기를 너희 앞에서 몰아내지 아니하면 너희가 남겨둔 자들이 너희 눈에 가시와 너희의 옆구리에 찌르는 것이 되어 너희가 거주하는 땅에서 너희를 괴롭게 할 것이요 라는 구절이 있죠. Thì có chép rằng nhưng nếu các ngươi không đuổi dân cư trong xứ, nhưng kẻ các ngươi cho ở lại sẽ như gai đâm trong mắt, châm sóc và hông, họ sẽ gây rối cho các ngươi trong xứ các ngươi ở. 그런 이런 표현 때문에 가나안인들을 이스라엘이 고통을 주는 존재로 해석한 거죠. Và vì có cái sự phân tích như thế nên là chúng ta thấy là cái sự tồn tại của văn hóa Canaan cũng như dân Canaan bên cạnh nó sẽ như là gai đâm vào hông. 그래서 우리가 갖고 있는 성경에는 가시 이렇게 되어 있죠. 베트남어에도 아마 가시가 나와 있을 거예요. Vì thế nên là người ta dịch là như gai đâm vào hông, và có lẽ là văn hóa sách kinh thánh tiếng Việt cũng dịch là gai đâm bên hông. 맞나요? Đúng không ạ? 그런데 우리가 또 다른 해석도 한번 시도해 볼 수 있을 것 같습니다. Nhưng mà chúng ta cũng có thể nhìn vào một bản dịch khác. 그 옆구리라는 것이 가장 소중히 여기는 존재라는 의미적 표현을 볼 Chúng 때 ta thấy là hông, bên hông là một cái gì nhỉ? Cái mang tính mà chỉ một sự tồn tại được quý trọng nhất. 또 다른 해석이 가능한데 그것은 뭐냐면 가나안 문화를 소중히 여기게 될 것이다라는 표현으로 볼 수도 있는 거죠. Rồi nó cũng có thể dịch là Israel yêu văn hóa Canaan và coi trọng nó, quan trọng như hông mình. 그런가요? Có phải thế không ạ? 이스라엘에게 더 소중한 다른 존재가 생겼기 때문에 하나님을 잊어버리는 거죠. Và chúng ta thấy là bởi vì là dân Israel coi văn hóa Canaan là quan trọng nên là họ đã quên Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 여기서 잊어버렸다는 표현이 정말 하나님을 잊어버렸다는 게 아니라 하나님을 알지만 하나님의 존재 자체를 무시하고 우상숭배를 한다는 겁니다. Ở đây là quên Đức Chúa Trời mình, không có nghĩa là quên hẳn Đức Chúa Trời, mà quên Đức Chúa Trời có nghĩa là gì nhỉ? Coi thường Đức Chúa Trời hay là xem nhẹ Đức Chúa Trời. 하나님을 모르는 게 아니에요. 알아요, 알아. Không phải là họ không biết Đức Chúa Trời, họ vẫn biết Đức Chúa Trời. 하지만 더 좋은 게 있는 거예요, 이 앞에. Mặc dù tôi biết là có Đức Chúa Trời nhưng mà ở bên cạnh Đức Chúa Trời có cái tốt hơn. 그래서 하나님이 아니라 이 눈에 보이는 좋은 걸 선택하는 거죠. Vì thế nên là họ không lựa chọn Đức Chúa Trời mà họ lựa chọn cái tốt hơn họ đang nhìn thấy trước mắt đấy. 그러니까 우리도 마찬가지죠. 하나님 알죠. 아는데 너 눈앞에 더 좋은 게 있으면 그거를 선택할 때가 더 많잖아요. Chúng ta cũng thế đúng không ạ? Chúng ta biết Đức Chúa Trời, chúng ta tin Đức Chúa Trời, nhưng mà bên cạnh tôi, trước mắt tôi nhìn thấy có cái tốt hơn. Nhiều lúc chúng ta chọn cái tốt hơn này, đúng không ạ? 그게 이제 우상숭배인 거죠. Đó chính là thờ phượng hình tượng, đúng không? Thờ cúng hình tượng. 자, 그 다음에 이제 세 번째 지도자가 아닌 제도적 장치를 대한 얘기를 해볼게요. Đó, phần thứ ba đó là họ không phải là sự trang bị về chế độ, đúng không ạ? 하나님이 다스리는 나라는 그 인간 왕이 다스리는 게 아니라 그 레위인과 제사 제도를 통해 유지되는 나라였습니다. Đất nước mà Đức Chúa Trời muốn xây dựng không phải là lập lên một vị vua để cai trị, để một người lãnh đạo tập trung, mà Chúa muốn lập lên một cái chế độ thầy tế lễ và người Lê-vi. 그래서 사사기 12장 19절에 너는 성과 내 땅에 거주하는 동안 레위인을 저버리지 말지니라라고 얘기한 거죠. Vì thế trong phục truyền luật lệ ký thì trong 12 câu 19 thì Chúa nói rằng phải chú ý không được quên người Lê-vi trong suốt thời gian anh em sống trong xứ. 그러니까 레위인을 저버리지 않고자 할 그들을 섬기는 것이 굉장히 중요했던 것이죠. Và phải không được quên người Lê-vi mà phải chăm sóc người Lê-vi, đó là một cái vấn đề rất là quan trọng. 그래서 레위인들은 각 성읍에 흩어져서 그 핵심적인 여러 가지 역할들을 감당하는데 그 중에 중요했던 것이 율법을 가르치고 하나님께 사람들이 나아갈 수 있는 제사를 감당했던 것이죠. Và người Lê-vi thì sống rải rác trong mỗi thành và họ đảm nhiệm cái vai trò cốt lõi, đó là họ đảm đương về tế lễ dâng cho Đức Chúa Trời,
rồi họ dạy dỗ luật pháp của Đức Chúa Trời, họ đảm đương về đời sống thuộc linh. 아마 레위인이 그 역할을 제대로 하고 있었다면 이스라엘은 제대로 선 하나님이 다스리는 나라가 되었을 거예요. Và nếu mà người Lê-vi họ làm đúng cái trách nhiệm của họ, làm đúng cái trách nhiệm của họ thì có lẽ dân Israel cũng sống đúng đắn hơn. 근데 우리가 보는 바와 같이 17장부터 21장까지의 내용을 보면 레위인들이 어떻게 되고 있습니까? 떠돌아다니고 영적으로 타락했죠. Nhưng mà chúng ta thấy là khi mà đọc sách Các Quan sách chương 17 đến câu 2 chương 21 thì chúng ta thấy là người Lê-vi như thế nào? Họ cũng đi lang thang, họ cũng sống một đời sống đồi bại, đúng không ạ? 그 레위인이 제 역할을 못하고 있다는 거죠. Vậy thì người Lê-vi họ cũng không làm đúng được cái vai trò của mình. 그러다 보니 이스라엘의 수많은 문제들이 발생하고 하나님의 통치가 임하지 못한 거죠. Và vì thế nên là người Lê-vi cũng không làm được cái vấn đề của họ và rất là nhiều vấn đề đã xảy ra. 한 장 더 넘겨주시면요. 그래서 그 레위인과 제사장 제도의 분계는 사사기를 이해하는 문제입니다. 레위인과 제사장 제도의 분계는 사사기 문제의 문제입니다. Và chúng ta thấy là cái chế độ thầy tế lễ và người Lê-vi nó cũng ảnh hưởng đến cái sự sụp đổ của chế độ thầy tế lễ của người Lê-vi, nó dẫn đến kết quả là hàng loạt sự sụp đổ về hàng loạt vấn đề của Israel. 그 사사기 17장 7절에 보면 유다 가족에 속한 유대 베들레헴에 한 청년이 있은 레위인으로 거기서 거류하더라 이렇게 얘기하고 있죠. Trong Các Quan sách chương 17 câu 7 thì có chép rằng bấy giờ ở Bethlehem tại xứ Juda về nhà Juda có một gã trai trẻ người Lê-vi kiều ngụ trong thành ấy. 그 사람이 거주할 곳을 찾고자 하여 그 서국 유대 베들레헴 떠나가다가 에브라임 산지로 가서 미가의 집에 이르매 이런 구절이 있습니다. Người đó bỏ thành Bethlehem tại xứ Juda, đặng đi đến kiếm nơi nào kiều ngụ được, đương đi đàng người tới núi Ephraim qua nhà Mika. 그 유다 베들레헴은 레위 지파에게 준 지역이 아니었어요. Và Bethlehem tại xứ Juda cũng không phải là cái nơi mà Đức Chúa Trời chia cho chi phái Lê-vi đâu. 레위인에게 48개의 성읍을 주죠. Người Lê-vi thì được Chúa cho sống ở 48 thành, đúng không ạ? 그 다음에 6개의 도피성을 줍니다. Và họ 피해서 도망가요. và Chúa cho người Lê-vi 6 cái thành để chạy trốn. 근데 거기에 베들레헴은 있지 않다는 거예요. Và trong số các thành đó thì không có cái thành nào thuộc về Bethlehem cả. 이게 무슨 얘기입니까? Vậy thì điều đó có nghĩa là gì? 이 청년은 먹고 살기 위해서 떠돌아다닐 수밖에 없는 사람이 되었다는 거죠. Và cái người trai trẻ này sống quá khó khăn nên họ phải bỏ thành mình rồi là đi lang thang khắp nơi, đúng không ạ? 그러니까 레위인이 제대로 정착해서 거기서 하나님 일을 감당할 수 없는 상황이었다는 거예요. Vậy thì nó cho thấy một cái tình hình là người Lê-vi họ đã không thể cư ngụ ở cái xứ mà Đức Chúa Trời ban cho họ, mà họ phải đi lang thang. 그 레위인이 그렇게 떠돌아다니면서 결국 이스라엘은 망가지게 되었다. Và người Lê-vi đi lang thang và cuối cùng dẫn đến là sự sụp đổ của dân Israel. 오늘날 우리 교회에 연결시켜 보면 교회의 리더, 교회의 사역자가 제대로 이렇게 서 있지 못하면 교회 전체에 문제가 있을 수 있다는 거죠. Và nếu mà liên quan tới ngày hôm nay thì chúng ta có thể liên tưởng là ngày hôm nay nếu các người lãnh đạo ở trong hội thánh không thể sống một đời sống đúng đắn thì cả hội thánh sẽ bị sụp đổ, đúng không ạ? 근데 이 레위인의 문제는 결국 이스라엘 전체가 하나의 공동체가 되게 하는 역할들도 감당했는데 그것들도 무너지겠다는 거예요. Và cái chế độ Lê-vi thì nó giúp cho dân Israel sẽ hiệp nhất thành một khối, nhưng cuối cùng cái chế độ này cũng bị sụp đổ. 그러니까 이스라엘은 혈연보다는 신앙 공동체에 가까웠습니다. 혈연도 중요하지만 신앙 공동체에 가까웠습니다. Đối với người dân Israel ấy thì hơn cả quan hệ huyết thống, họ sống một cái quan hệ gì về tín ngưỡng, về đời sống tôn giáo. 근데 그 레위인이 그 역할을 못 해줌으로 인해서
그 신앙으로 하나 되어야 되는 공동체가 이렇게 잘 연결되지 못한 거죠. Nhưng mà vì cái chế độ Levi nó không được thực thi ở trong vòng người dân Israel, nên là cái chế độ Levi thì nó giúp cho thì đời sống tín ngưỡng thống nhất dân Israel, nhưng mà vì cái chế độ này không được thực thi nên là chế độ tín ngưỡng cũng đời sống tín ngưỡng cũng bị sụp đổ. 그래서 서사기에 보면 그 지파 간의 대결과 싸움이 많이 일어납니다. Và nếu mà đọc trong các quan sách thì chúng ta thấy là giữa các chi phái cũng có sự tranh chấp với nhau, tranh chiến với nhau. 사사기 초기에 이 이스라엘 안에서 주도적인 역할을 했던 지파가 유다 지파와 에브라임 지파였습니다. Nếu mà thời kỳ đầu thì chi phái Juda và 에브라임. Ephraim đã có nắm quyền chủ lực. 그런데 나중에 이 두 지파가 그렇게 이끌어 가다가 베냐민 지파를 완전히 없애버리잖아요. Và lúc đầu thì hai chi phái Juda và Ephraim đã dẫn dắt, nhưng mà sau đấy thì chúng ta thấy là chi phái Benjamin đã bị xóa sổ, đúng không? Bị tiêu diệt. 왜 그런 일이 일어나냐면 베냐민이 막 떠오르는 지파였기 때문에 그래요. Tại sao chi phái Benjamin bị tiêu diệt? Bởi vì chi phái Benjamin là muốn gì nhỉ? Đang mạnh lên và muốn dẫn đầu. 이 베냐민 지파를 견제해야 할 필요가 있었기 때문에 전쟁이에요. Vì thế nên là cần phải thì hãm chi phái Benjamin, nên là họ đấy là có xảy ra một cuộc chiến tranh như thế. 그러니까 그러면서 이 각 지파들은 자기 지파의 유익을 위해서 움직이는 시대가 되는 거죠. Vậy thì chúng ta thấy là mỗi chi phái đều bắt đầu sống vì cái lợi ích của chi phái mình. 그러니까 레위인이 만약에 제 역할을 하고 있었다면 그 문제도 해결될 수 있었지만 그 역할을 못하기 때문에 이제는 각 지파가 자기의 사역들을 찾아가는 거죠. Vì thế là nếu mà cái chế độ Levi, chế độ thầy tế lễ của người Levi được thiết lập một cách ổn định, một cách rõ ràng thì sẽ không có vấn đề này xảy ra. Nhưng mà khi mà chế độ đấy sụp đổ thì mỗi chi phái sống tùy theo cái lợi ích của chi phái mình. 자, 더 구체적인 건 뒤에도 살펴볼 수 있을 것입니다. Chúng ta sẽ xem kỹ về những phần ở phía sau. 자, 그 다음에 이제 한 장 넘기면 서사기 구조가 나와 있는데요. Và chúng ta thấy cấu trúc của các quan sách, của sách các quan sách. 한번 이렇게 쭉 보세요. 아까 제가 다 한번 얘기했는데 1장 1절부터 3장 6절까지는 이스라엘의 사명 실패에 대해서 얘기하고 있는 겁니다. Từ các quan sách chương 1 câu 1 đến chương 3 câu 6 nói về thất bại về sứ mạng của dân Israel. 1장은 이스라엘의 정복을 실패하는 것을 얘기하고요. Các quan sách chương 1 thì nói về việc là dân Israel đã thất bại trong việc chinh phục xứ. 2장 1절부터 3장 6절까지는 이스라엘의 영적인 실패에 대해서 얘기합니다. Và các quan sách chương 2 câu 1 đến chương 3 câu 6 nói về thất bại thuộc linh của Israel. 그 다음에 이제 17장부터 21장까지 가면 그들이 그 사명을 실패했을 때 어떤 결과를 맞이하게 되는지에 대해서 얘기합니다. Và các quan sách chương 17 đến câu 21 nói về cái lý do tại sao mà dân Israel lại thất bại về sứ mệnh. 그래서 17장부터 18장까지는 우상 숭배로 나아가는 이스라엘의 모습을 보여주고요. 17장부터 18장까지. Là chương 17 và chương 18 thì nói về cái việc dân Israel thờ thần tượng. 그다음 19장부터 21장까지는 정말 부도덕하고 불의한 이스라엘의 모습을 보여줍니다. Và chương 19 câu 20 chương 21 thì nói rằng dân Israel bất nghĩa và đạo đức suy đồi. 그리고 이제 3장 7절부터 16장까지는 계속해서 사사들의 모습들을 보여주고 있습니다. Và các quan sách chương 3 câu 7 đến 16 chương 16 câu 31 thì nói về các quan sách thời. 자, 그래서 구조는 이 정도로 하고요. 그 다음에 이제 한 장 더 넘기시면 이게 이제 전반적으로 사사들의 모습인데요. 위쪽으로 올라가면 하나님의 관계가 굉장히 좋은 겁니다. Và cái sơ đồ này nói về cái mối quan hệ của các quan sách với Đức Chúa Trời. Và nếu mà xem từ phần trên ấy, thì chúng ta thấy là ở phần đầu thì các quan sách có mối quan hệ với Đức Chúa Trời tốt hơn. 위쪽으로 갈수록 하나님과 관계는 별로 안 좋고 가나안 문화를 정말 더 많이 수용하는
그런 사사들을 볼 수 있죠. Nhưng mà càng đi về cuối thì chúng ta thấy là mối quan hệ với Đức Chúa Trời càng giảm đi và càng xấu đi, và rồi họ bị cái văn hóa về tôn giáo, văn hóa Canaan nó chiếm lĩnh. 근데 이거에 이제 가운데 있는 사람이 기드온인 거죠. Và người ở giữa đó chính là quan sát Gideon. 그리고 기드온 전의 사사들과 기드온 후의 사사들의 모습이 굉장히 많이 다릅니다. Những các quan sát trước Gideon và quan sát sau Gideon thì cho thấy hai cái hình ảnh trái lời, trái ngược. 잘 읽어보세요. 기드온 전은 하나님의 영이 임해서 사사로 세워집니다. Và trước quan sát Gideon thì là các quan sát mà được lập trước quan sát Gideon thì có linh của thần của Đức Chúa Trời ngự. 근데 기드온 이후는 사람이 세우거나 스스로 자기가 사사가 돼요. Nhưng mà Gideon sau quan sát Gideon về đó thì là các quan sát về sau ấy, thì thường là tự họ đứng lên và tự họ làm các quan sát. 그런가 한번 여러분들이 잘 읽어보세요. 정말로 그런가? Có phải thật như thế không? Anh chị em đọc kỹ và tìm hiểu xem ý kiến của tôi có đúng không? 그리고 기드온 전에는 백성을 구원하는 사람으로 사사가 등장하지만 기드온 후는 이제는 왕 같은 모습으로 등장하죠. Và trước Gideon thì các quan sát đó là xuất hiện để cứu dân Israel. Nhưng mà sau Gideon thì các quan sát xuất hiện với hình ảnh là tôi là vua. 그리고 기드온 전의 사사들은 그 이스라엘을 구원해내고 그 사사들이 있는 기간 동안 평화가 임했다라고 성경은 기록합니다. Và trước quan sát Gideon thì là các quan sát khác xuất hiện là với vai trò là cứu dân, cứu giúp dân, giải cứu dân. Và trong cái thời của các quan sát đó thì dân chúng rất là bình an. 그런데 기드온 이후의 사사들 통치 기간에는 평화 이런 단어가 없습니다. Nhưng mà từ sau quan sát Gideon thì thời đại của các quan sát sau Gideon thì không có từ ghi chép rằng là dân chúng sống bình an, hòa bình. 오히려 일부 다처의 모습, 아들이 이만큼 되고 딸이 이만큼 되고 이런 군림하는 사람의 모습으로 사사들이 기록되고 있습니다. Và chúng ta thấy là thường là ghi chép rằng là quan sát này thì có bao nhiêu con trai, bao nhiêu con gái. Thấy là một cái chế độ đa thê. 한번 확인해 보세요. Các anh chị em tìm hiểu xem là cái tôi vừa chia sẻ có đúng hay không. 자, 그다음 이제 보면요. 이 사사기의 주제는 그냥 보시면 사사기의 주제는 그때 이스라엘 왕이 없었으므로 사람이 자기 속에 옳은 대로 행하거나 이게 사사기의 주제입니다. Và chủ đề của các quan sát là trong lúc đó không có vua nơi Israel, mọi thứ cứ làm theo, mọi người cứ làm theo ý mình tưởng là phải. 그 주의 패턴도 아까 얘기했던 것처럼 죄 압제를 당하고 강구하고 다시 구원받고 또 망각하고 이런 패턴 이렇게 계속 이루어진다는 거죠. Chúng ta thấy khuôn mẫu chính của thời các quan sát là phạm tội này, rồi bị hà hiếp này, rồi kêu cầu giải cứu, rồi lại quên lãng Đức Chúa Trời. 네, 이제 본문을 좀 구체적으로 살펴보도록 하겠습니다. 맡아 넘겨주시면. 네. 자, 그래서 이제 첫 번째 우리가 좀 봐야 될 게 뭐냐면요. 사사기 1장 1절부터 내용과 사사기 20장 17절과 18절의 내용을 좀 살펴볼 필요가 있어요. Chúng ta cần phải xem kỹ sách các quan sát chương 1 từ câu 1 đến câu 3 và các quan sát chương 20 từ câu 17 và câu 18. 그 이제 처음 이스라엘 백성들이 도착해서 하나님께 뭐라고 얘기하냐면, 자 이제 이 가나안 족속을 하고 싸워야 되는데 누가 올라가면 좋겠습니까? 라고 얘기합니다. Và khi mà lần đầu tiên dân Israel đến xứ Canaan thì lần đầu tiên họ đến với Chúa và họ cầu hỏi rằng là ai trong chúng con sẽ đi lên đánh Canaan trước. 그럴 때 하나님은 유다가 올라가라라고 얘기하죠. Lúc đó thì Chúa bảo rằng là người Juda phải đi lên trước. 그런데 똑같은 구절이 사사기 20장에 등장합니다. Nhưng mà vẫn cái câu ý thì lại xuất hiện trong quan sát 20. 누가 먼저 올라가서 싸울까요? 라고 얘기하죠. Ai phải đi lên trước để đánh dân Canaan? Ai phải đi lên trước để đánh, không phải đánh dân Canaan. 하나님은 유다가 먼저 올라가라라고 얘기하죠. Và Đức Chúa Trời lại bảo là người Juda phải đi lên trước.
근데 참 재미있는 건요. 이 전쟁의 대상이 다르다는 거예요. Nhưng mà cùng một câu hỏi, ai phải đi lên trước, nhưng mà đối tượng chiến tranh thì lại khác. 처음은 가나안 족속이 전쟁의 대상이었습니다. Lúc đầu đối tượng để đánh trong đầu trong chương 1 của các quan xét là các dân tộc Canaan. 근데 사사기 20장에 보면 그 전쟁의 대상이 가나안 족속이 아니라 베냐민 지파라는 거예요. Nhưng mà đối tượng để đánh trong các quan xét 20 là gì? Là chi phái Benjamin, không phải là dân tộc Canaan. 여러분 아셔야 돼요. 참 사사기 1장이나 20장이나 모두 가나안 초기 정착할 때의 상황이에요. Các anh chị em cần phải biết rằng là kể cả quan xét chương 1 hay là đến chương 20 cũng là gì? Thời đại mà dân Israel phải chinh phục xứ Canaan. 가나안을 정복하라고 그랬더니 자기들끼리 싸우고 있는 거죠. Chúng ta thấy là Chúa bảo là dân Israel là hãy gì? Chinh phục xứ Canaan, cuối cùng lại tự đi đánh nhau. 아니 왜 이런 일들이 발생하게 되는 Vậy 거죠? thì ta làm sao mà lại có cái chuyện này, chuyện là tự mình đánh mình? 그들은 하나님의 사명을 잃어버린 거죠. Bởi vì là họ đã từ bỏ Đức Chúa Trời. 가나안 문화가 들어와서 이제 하나님하고 상관이 없는 자기 욕망을 위한 자기 지파를 위한 삶을 살아가고 있다는 걸 보여줘요. Bởi vì là người dân Israel lúc này gì nhỉ? Họ đã vào xứ Canaan, họ từ bỏ Đức Chúa Trời, họ đi tiếp thu văn hóa Canaan, rồi cuối cùng họ sống theo dục vọng của chính họ, họ sống theo lợi ích của chi phái. 하나님의 뜻, 하나님의 사명, 하나님께서 나에게 맡겨준 임무 이게 중요하지 않습니다. 이제 우리를 이게 이제 자기 소견에 오른 대로 살아가는 거예요. Lúc này cái ý muốn của Chúa, sứ mệnh của Chúa, những người mà Chúa ban cho không quan trọng nữa, và bây giờ là quan trọng là tôi, quan trọng là tôi là cái gì, cái dục vọng của tôi, cái lợi ích của tôi và chi tộc của tôi. 여기에서부터 반복되는 패턴이 시작이 되는 것이죠. Và lúc này thì chúng ta thấy là những cái gì, những cái vòng lặp lại, lặp đi lặp lại. 근데 여기 중요한 건 이스라엘 백성들이 진정으로 회개하지 않았다는 거예요. Và có một điều là gì? Dân Israel đã không thực sự ăn năn với Chúa. 여러분 회개가 뭔지 아시죠? 후회하는 게 회개가 아닙니다. Anh chị em biết là ăn năn là gì ạ? Ăn năn không phải là hối hận đâu ạ. 회개는 이 가정 방향에서 돌이켜서 반대 방향으로 가는 거잖아요. Ăn năn là gì? Ăn năn là gì? Quay trở lại, thay đổi, không phải đi cái con đường mà chúng ta đang đi, mà gì? Quay trở lại. 그러니까 이스라엘 백성들은 정말로 회개했다면 이쪽 길로 가다가 돌이켜서 하나님을 섬기는 길로 다시 가야 되는데 그러지 않았다는 거예요. Nếu mà dân Israel họ thực sự ăn năn thì họ đang đi theo hướng này, thì khi mà họ ăn năn họ sẽ quay trở lại và gì? Họ đã đi theo con đường mà Đức Giê-hô-va dẫn dắt họ. 그들의 회개는 지금 당장 떨어진 이 문제를 해결하기 위한 회개였다는 거죠. Và họ không làm như thế, mà còn bây giờ họ ăn năn bởi vì họ muốn giải quyết cái vấn đề trước mắt của họ. 그 결과 끝없는 영적인 침체와 타락을 가져오게 됩니다. Vì gì? Vì họ ăn năn như thế nên là gì? Dẫn đến một cái sự trì trệ thuộc linh vô hạn và sự sa ngã về tôn giáo và đạo đức. 그러니까 이제 이들은 하나님을 왕으로 모시지 않고 자기 소명에 오른 대로 살아가는 것을 보여주는 것이죠. Chúng ta thấy là dân Israel đã không phục sự Đức Chúa Trời là vua, nhưng mà họ làm theo điều mình cho là phải. 이제 또 하나의 인크루지오가 있는데요. 그다음 보시면요. 이제 그 1장 21절을 보면 베냐민 지파의 실패를 보여주고 있습니다. Nếu chúng ta đọc các quan xét chương 1 câu 21, chúng ta sẽ thấy sự thất bại của chi phái Benjamin. 그다음에 1장 34절에서 35절까지 보면 단 지파의 실패를 보여주고 있죠. Nhưng mà nếu mà đọc tiếp chương 1 câu 34 đến câu 35 thì chúng ta sẽ thấy sự thất bại của chi phái Dan. 그런데 이제 18장에 가면 잔지파의 우상 숭배하는 모습을 보여주죠. Và đến quan sát chương 18 thì chúng ta sẽ thấy sự di cư của chi phái Dan. Và họ sẽ thờ lệnh, lúc này họ thờ lệnh thần tượng. 그 단지파가 원래 하나님이 주신 땅이 아니라 거기는 이제 그 아말렉 족속이 살고 있었는데 아말렉 족속이 너무 강하니까 오히려
몰려가지고 산지에서 이제 살아가게 되죠. Chúng ta thấy là cái vùng đất mà Chúa ban cho dân chi phái Dan ấy là gì? Là dân Amorit đang sống. Tuy nhiên thì dân Amorit rất là mạnh và dân chi phái Dan không đuổi được dân Amorit. Thì cuối cùng họ di cư đến vùng khác, di cư đến Alait để sống. 그러니까 이제 그 땅을 포기하고 야 우리 새로운 땅을 찾아야 돼라고 찾기 시작하죠. Người chi phái Dan thì họ không chinh phục được cái vùng đất mà Chúa ban cho họ và họ gì từ bỏ và họ bảo thôi bây giờ chúng ta đến vùng mới để 이게 그렇게 그 찾을 때 정탐꾼 5명을 보내는데 그들이 누구를 만나게 되냐면 미가 가정을 만나게 됩니다. Khi mà chi phái Dan muốn đi tìm hiểu, muốn đến vùng đất mới để sinh sống thì họ đã gửi 5 do thám đi, và cái 5 người do thám đấy thì họ lại gặp một thầy tế lễ ở Levi, một thầy tế lễ người Levi. 아마 그 사사기를 읽어본 사람은 잘 알겠지만 그 미가 가정이 큰 신상을 만들어 놓고 있었고 그다음 레인을 어디 데려와가지고 그 레인을 제사장으로 섬기하고 있었죠. Và 5 người do thám này họ đến nhà của Mika, và chúng ta đã đọc kinh thánh, chúng ta biết là Mika đã xây một cái thần tượng rất là lớn, đúng không ạ, ở trong nhà. Và Mika cũng mời một thầy, gặp một thầy tế lễ người Levi đi lang thang và đón những người đó về nhà và lập một thầy tế lễ ở trong nhà của mình. 그래서 이제 그거를 확인하고 그다음에 이제 라이스로 가서 그 땅을 차지하게 되죠. Và năm người do thám đã biết được điều đó, đến nhà Mika và biết được điều đó. Sau đấy thì họ đi đến vùng đất Lait và họ tìm hiểu về vùng đất Lait, rồi cuối cùng họ di cư đến Lait. 그러면서 자연스럽게 그 미가의 집에 있던 신상과 그다음에 그 제사장을 자기네 그 족속에게로 가지고 와서 지파에 가지고 와서 이제 숨기게 되는 거죠. Và trên đường di cư đến Lait thì họ cũng đem luôn những cái thần tượng thờ cúng ở nhà Mika, gia đình Mika, và luôn cả thầy tế lễ người Levi đi theo họ. 그 단지파의 그 실패, 영적인 실패, 우상 숭배하는 모습들을 적나라하게 보여주고 있습니다. Vậy thì chúng ta thấy được cái sự thờ lạy hình tượng của chi phái Dan, và chúng ta thấy được họ đã thất bại trong việc chinh phục xứ và thờ phượng Đức Chúa Trời. 그다음에 그 20장에는 베냐민 지파가 완전히 멸절된 장면이 나오죠. Và chúng ta thấy quan sát chương 20 cho chúng ta thấy sự tuyệt diệt của chi phái Benjamin. 기브아에서 잘못한 일인데 만약에 그 잘못한 일들을 인정하고 싸우지 않았으면 이런 일이 발생하지 않았겠죠. 기브의 안 레위인의 첩을. Chúng ta thấy là cái việc một số người Benjamin đã làm sai trái với người vợ lẽ của thầy tế lễ Levi. Nếu mà giải quyết một cách êm đẹp thì nó sẽ khác, sẽ không dẫn đến chiến tranh, đúng không ạ? 근데 그거를 인정하지 않고 싸움을 선택을 하죠. Nhưng mà người Benjamin họ cũng không chấp nhận cái việc đó và họ đã dẫn đến chiến tranh. 그래서 결국 600명만 남게 돼요. Và cuối cùng thì chi phái Benjamin đã bị tuyệt diệt và cuối cùng chỉ còn lại 600 người thôi. 그 남자만 600명 남은 거예요. Và chỉ còn 600 người nam, người Benjamin. 완전히 멸절된 거죠. Gần như là đã tuyệt diệt, đúng không ạ? 근데 왜 이 사사기 저자는 이 단지파나 베냐민 지파의 이런 실패와 이런 모습들을 아주 자세하게 기록하고 있을까요? Vậy thì tại sao mà tác giả các quan sách lại ghi chép một cách chi tiết về cái sự thất bại về chi phái Benjamin và chi phái Dan như thế? 반면에 그 유다 지파에 대해서는 잘못된 모습을 거의 그리지 않고 있습니다. Nhưng mà ngược lại thì người viết sách lại không ghi rõ về những cái sự thất bại về chi phái Juda. 계속 유다는 10,000명을 죽였고 그 가나안 땅의 성들을 불살랐고 가나안 족속을 쳐서 이겼다라고 얘기합니다. Mà trước giả chỉ ghi những sự thắng lợi của chi phái Juda là giết 1,000,000 người, phóng hỏa thành, đánh dân Canaan.
근데 반면에 베냐민 지파나 다른 지파에 대해서는 쫓아내지 못했다. 계속 쫓아내지 못했다. 이런 얘기만 하죠. Thế nhưng mà lại ghi chép lại những sự thất bại của chi phái Benjamin và các chi phái khác là 그리고 không đuổi 18장 được, người Manasseh không đuổi được. 그리고 18장 20장에 걸쳐서는 이렇게 베냐민 지파와 다른 지파들은 이게 잘 못했어라고 보여주고 있죠. Rồi từ quan sát chương 18 đến chương 20 thì lại bày tỏ rằng là chi phái Benjamin đã làm sai như thế nào, đã làm sai trái đối với các chi phái khác như thế nào. 아까도 처음에 얘기했지만 지금 사무엘이 이 글을 쓰고 있다는 거예요. 그것도 사무엘 왕 후기, 후반기. Và như tôi nói là nó Samuel 왕 저기 và 사울이 다스리던 시대의 후반부에 사무엘이 이 글을 쓰고 있다. vừa rồi tôi cũng nói rằng là đó cũng là do là bởi vì người ta dự đoán là cái sách này được viết sau khi mà cái chế độ gì nhỉ, quân chủ của thời Samuel. 그러니까 이제 사무엘은 이제 베냐민 지파 출신의 사울 왕이 아닌 유다 출신의 다윗 왕이 왕으로 등극해야 된다라고 하는 그 필요성을 드러내는 거죠. Tức là người ta muốn cái người viết sách, các quan sát này muốn nói rằng là dân Israel cần một vị vua xuất thân từ chi phái Juda chứ không phải từ chi phái Benjamin. 그러니까 베냐민 지파는 이러한 일들이 있었고 지금 그래서 결국은 사울이 이렇게 지금 왕으로 있지만 하나님은 이 베냐민 출신의 사울이 아닌 유다 출신 정말 초기부터 정말 하나님을 잘 섬겨서 그 사명을 수행했던 유다 출신의 다윗이 세워지기를 원하셔. 사울은 베냐민에서 베냐민 지파 출신이죠. Tức là cái người viết sách này muốn nói rằng là sau này dân Israel cần một vị vua David mà xuất thân từ chi phái Juda chứ không phải cần một vị vua như là Saul xuất thân từ chi phái Benjamin. 자, 그다음 이제 한 장 더 넘기면요. 우리가 좀 서사기를 읽으면서 아까도 잠깐 얘기했지만 엄지손가락과 엄지발가락을 잡은 이유가 뭐냐? Vậy thì vừa rồi tôi cũng nói chuyện là tại sao mà cái lý do mà dân Israel lại chặt ngón tay cái và ngón chân cái của vua. 엄지손가락을 자른다는 건 무기를 사용하지 못하게 하는 거죠. Chặt ngón tay cái có nghĩa là không thể sử dụng vũ khí. 엄지발가락을 자른다는 건 발로 이동하지 못하게 하는 거죠. Chặt ngón chân cái có nghĩa là sẽ là khó, làm cho người ta khó di chuyển bằng chân. 이게 가나안의 전쟁 방식이었습니다. Và đó là cái gì, phương thức chiến tranh tại Canaan. 근데 기억해야 될 건 하나님은 어떤 전쟁을 하기를 원하셨어요? Vậy thì nhưng mà anh chị em hãy nhớ lại Đức Chúa Trời muốn một cuộc chiến như thế nào? Hedem đúng không? 진멸하라고 말씀하셨어요. Có nghĩa là một cuộc chiến là phải tiêu diệt hết. 그러니까 유다가 승리하긴 했지만 하나님의 방식이 아니라 가나안의 방식을 따르고 있다. Người dân Juda đã chiến thắng, chi phái Juda đã chiến thắng, nhưng mà không phải là theo phương thức của Đức Chúa Trời mà theo phương thức của Canaan. 그러니까 이거는 하나님의 명령에 불순종하고 있고 오히려 가나안 문화를 수용하고 있다는 증거인 거죠. Và đó cũng là một chứng cớ để cho thấy rằng là dân Israel đã không chỉ vâng phục Đức Chúa Trời mà chỉ tiếp thu văn hóa của Canaan. 그러니까 이스라엘이 지금 하나님의 전쟁이 아니라 자신들의 전쟁을 하고 있음을 보여주는 거죠. Và dân Israel lúc này nó không phải là đánh nhau cùng với Đức Chúa Trời mà theo sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời mà theo sự dẫn dắt của bản thân. 그러니까 우리도 지금 영적인 전쟁을 치르고 있죠. Chúng ta cũng thế đúng không? Ngày hôm nay chúng ta cũng đang có ở trong một cuộc chiến thuộc linh. 맞습니까? Đúng không ạ? 하나님을 위한 영적인 전쟁인 거죠. Chúng ta đang chiến đấu một cuộc chiến vì Đức Chúa Trời. 우리를 위한 전쟁이 아니에요. Không phải chúng ta chiến đấu một cuộc chiến vì chúng ta. 이게 종이 한 장 차이지만 이게 굉장히 중요한 거예요. Và nó chỉ là một cái gì từ hoặc là một cái trang giấy thôi nhưng mà nó rất là quan trọng. 우리는 하나님의 약속의 말씀을 붙들고 그 말씀 가운데에서 영적인 전쟁을 치러 가야 되는 거죠.
chúng ta cần phải nắm chắc lấy lời hứa của Đức Chúa Trời và ở trong cái cuộc chiến đấu thuộc linh vì Đức Chúa Trời. 자, 그 다음 한 장 더 넘기면 그 갈렙의 딸 악사 이야기가 등장하죠. Và tiếp tục đó là một cái câu chuyện về con gái của Caleb tên là Aksa. 그 갈렙이 그 헤브론을 얻을 때 어떻게 합니까? Caleb khi mà giành được Hebron, khi nhận được Hebron thì chuyện gì xảy ra? 헤브론이 다른 말로 기럇 아르바였죠. Hebron thì nó có từ khác là Kiriath Sephar. 맞나요? 네, Kiriath Sephar. 왠지 그러실 것 같았어요. 그때 갈렙의 태도가 어떻습니까? Lúc đó thì thái độ của Caleb như thế nào? 여호수아 14장 12절 한번 볼까요? Mấy chị em cùng mở Joshua chương 15, Joshua 14장 chương 14 12절. câu 12 ạ. 자, 한번 여러분이 읽어주시겠어요? 함께? Mời anh chị em cùng đọc Joshua 시작. chương 14 câu 12. 14장 12절. 12절 là 12절 gì? 12절. Bây giờ xin ông cấp cho tôi xứ đầy đồi núi này mà Chúa đã hứa ban cho tôi hôm ấy. Chính ông đã nghe báo cáo rằng dân khổng lồ Anakim vẫn còn ở đó và các thành của họ đều rộng lớn và kiên cố, nhưng nhờ Chúa giúp đỡ tôi sẽ đánh đuổi chúng ra như Ngài đã phán. 이해하셨어요? Anh chị em có hiểu câu này không ạ? 하나님이 함께 하시면 그들을 쫓아낼 것이다 라고 얘기하고 있죠. Đây thì tác giả nói rằng là nếu mà Đức Chúa Trời ở cùng thì sẽ đánh đuổi, đúng không ạ? 그러니까 지금 처음에 기럇 아르바를 얻을 때는 갈렙은 언약 전쟁을 하고 있는 거예요. Khi lần đầu mà Caleb giành được Kiriath thì ông đã nắm lấy lời hứa của Chúa. 근데 1장 12절 사사기 1장 12절 보세요. Nhưng mà anh chị em xem 사사기 1장 12절. quan sát trong 1 câu 12. 근데 12절에서 뭐라고 얘기합니까? 갈렙이 말하기를 기럇세벨을 쳐서 그것을 점령한 자에 내 딸 악사를 아내로 주리라 이렇게 얘기하죠. Thì Caleb lại tuyên bố rằng ai tấn công Kiriath Sepher và chiếm được nó thì ta sẽ gả con gái ta là Aksa làm vợ người ấy. 기럇 아르바를 맞죠? 기럇 아르바를 얻을 때의 태도와 기럇 세벨을 얻을 때의 태도가 다른 것을 볼 수 있습니다. Chúng ta thấy là khi mà nhận lãnh Kiriath Sepher, thái độ khi nhận lãnh Kiriath Sepher, khi giành Kiriath Sepher và thái độ khi mà giành cái kia là 기럇 아르바를 얻을 때는 아르바. 철저히 하나님을 의지하고 하나님 말씀에 근거해서 나아가고 있죠. Khi giành cái Kiriath Arba và khi giành Kiriath Sepher thì thái độ rất khác nhau. Khi chiếm Kiriath Arba thì ông thái độ ông là cùng với Đức Chúa Trời nên Chúa ở cùng. 그런데 기럇 세벨을 얻을 때는 인간적인 방법을 동원하고 있습니다. Nhưng mà khi mà tấn công Kiriath Sepher thì ông theo tấn công theo cái phương thức của con người. 그러니까 언약 전쟁이 이제 인간적인 수단과 방법을 동원하는 전쟁으로 바뀌고 있는 거죠. Tức là gì? Cái phương thức chiến tranh này đã chuyển sang cái phương thức chiến tranh của con người. 그러니까 지금 이 성경의 저자는 갈렙조차도 자기 속에 옳은 대로 하고 있는 인간적인 방법을 동원하고 있는 모습을 보여주고 있는 것이죠. Vậy thì mục đích của tác giả là cho chúng ta thấy là ngay cả Caleb cũng làm theo ý mình cho là phải, cho thấy cái dòng chảy chung của thời các quan xét nó là như thế. 그런가요? Có đúng như thế không ạ?
자, 그 다음에 이제 그 다음 하나 더 보시겠습니다. 자, 우리가 좀 생각해 봐야 될 거는 이스라엘이 쫓아내지 못했어요, 쫓아내지 않았어요. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục thấy là dân Israel đã không đuổi được và dân Israel không chịu đuổi. 여러분 어떻게 생각해요? Anh chị em thì suy nghĩ như thế nào ạ? 쫓아내지 못했을까요? 쫓아내지 않았을까요? Dân Israel không đuổi được dân Canaan hay là không chịu đuổi dân Canaan? 처음에는 쫓아내지 못했습니다. Lúc đầu thì họ không đuổi được dân Canaan. 왜요? Tại sao họ không đuổi được dân Canaan? 가나안 족속이 철병거가 있었고 강력한 군사력을 갖고 있었기 때문이죠. Tại vì là họ không đuổi được dân Canaan bởi vì dân Canaan có gì nhỉ? 철병 là chiến sĩ mang chiến sát và 철병 하고 뭐 가지고 강력한 군사력. 강력한 군사력 là có những 군대. có cái quân đội rất là mạnh mẽ. 여러분 철병거가 뭔지 아세요? Anh chị em biết chiến sát là gì ạ? Thiết xạ. Thiết xạ. Thiết xạ tức là xe bằng sắt. Thiết xạ. 그 한국에 6.25라고 하는 한국 전쟁이 있었어요. Ở Hàn Quốc thì 한국 전쟁. có cái cuộc chiến tranh gì nhỉ? 6.25. cuộc chiến tranh 6.25. 그 북한하고 남한하고 싸운 거죠. Có cái cuộc chiến tranh giữa gì nhỉ? Giữa Bắc Hàn và Nam Hàn. 아시죠? 그때 북한은 탱크가 있었어요. 그 탱크 뭐라고 해야 탱크 아세요? Xe tăng. Xe tăng. Thắng. Xe tăng. Lúc đấy thì ở trong cuộc chiến giữa Bắc Hàn và Nam Hàn ấy thì có cái xe tăng. Bắc Hàn thì họ có cái xe tăng. 탱크를 뭐라고 해요? xe tăng. 세땅. 북한은 가지고 있는 거죠. 네, 북한이 그 세땅. 북한은 세땅이 있었어요. Dân Bắc Hàn họ có xe tăng. 근데 남한에는 없었어요. Nhưng là dân Nam Hàn thì không có xe tăng. 그 탱크를 가지고 있는 군대하고 탱크가 없는 군대하고 싸우면 어디가 이기겠어요? Rồi anh chị em sẽ xem là cái quân đội mà có xe tăng với quân đội không có xe tăng, hai quân đội này đánh nhau thì quân đội nào thắng? 당연히 탱크가 있는 군대가 Tất 있는 nhiên 거죠. là cái quân đội mà có xe tăng sẽ thắng, đúng không ạ? 철병거가 그런 거예요. Và cái thiết xa cũng như thế ạ. Quân đội có thiết xa cũng thế, các anh chị em hiểu không ạ? 드보라와 바락이 야빈 시스라와 싸울 때 이 시스라가 철병거 900승을 가지고 있어요. Nhưng mà khi mà Deborah và Barak đánh nhau với vua Jabin thì vua Jabin cũng có 900 thiết xa. 그러면 탱크 900대가 있고 여기는 한 대도 없어. 그러면 어디가 이겨야 돼? Vậy thì chúng ta thấy là vua Jabin có 900 thiết xa. Vậy thì trong cái quân của Barak không có một cái xe nào cả. Bên nào sẽ thắng ạ? 아시겠죠? Anh chị em biết không ạ? 처음에는 절대 싸워서 이길 수 없을 것 같은 그런 두려움도 있었던 거예요. Lúc đầu thì họ cũng rất là sợ hãi bởi vì là nhìn thế trận đã biết là mình không thể chiến thắng được rồi. 그래서 쫓아내지 못한 거예요. Vì thế nên là họ không thể đuổi hết được. 그런데 나중에는 안 쫓아냈어요. Nhưng mà sau này thì dân Israel không đuổi nữa. Không Vì- đuổi dân Canaan. 왜 안 쫓아냈을까요? Vậy tại sao lại không đuổi dân Canaan? Không có lời không coi là quan trọng, đầy đủ để tổng hòa để lại để Thành sống vượng. cùng. 같이 살려고. 그러니까 왜 같이 살려고 Vậy tại sao lại để lại để sống cùng? Thảo im. Kết hôn 왜? hôn môn hay suy. 동원했어요.
교환했습니다. tự 편하니까. 농경을 배워야 했기 때문에 농경을. Tại vì bởi vì là gì, cần phải học cái cách làm nông của dân Canaan. 이스라엘 백성들은 목축 생활을 했던 사람들이에요. Người dân Israel là người sống theo cái gì nhỉ? Theo đời sống du mục. 농사 지어본 적이 없어요. Họ không bao giờ họ làm nông cả. 여러분 농사 지어보셨어요? Anh chị em đã làm nông bao giờ chưa ạ? Có. 어렵죠. Khó đúng không ạ? 어려워요. 언제 종해야 되고 언제 추서해야 되고 물을 얼마큼 줘야 되고 굉장히 복잡합니다. Làm nông cũng rất là khó. Khi nào thì gieo hạt, rồi khi nào thì phải thu hoạch, rồi khi nào phải cho lượng nước bao nhiêu, rất là khó đúng không ạ? 자기 혼자 노력해서 될 수 있는 게 아니에요. Không phải là cứ tự mình nỗ lực cố gắng là được đâu ạ. 그죠? 기술이 필요한 거죠. Cũng cần phải có khoa học kỹ thuật ở đấy. 근데 그 기술을 누가 갖고 있는 거예요? Vậy thì cái khoa học cái kỹ thuật là về nông thì ai có? 가나안. Dân Canaan có. 그러니까 쫓아낼 수 없었던 거예요. Vì thế nên người Israel không thể đuổi hết dân Canaan được. 그들이 필요했던 거예요. Và họ không cần dân Canaan. 그래서 이스라엘 백성들이 강대해지고 난 다음에 그들을 다 노역시켰다라고 얘기하는 거죠. 일을 시켰다는 거죠. Và người dân Canaan thì lúc đầu thì chiếm xứ và sau đấy thì gì? Giao việc cho dân người Israel lúc đầu chiếm xứ thì sau đấy họ chiếm lãnh xứ rồi họ bắt đầu giao việc cho dân Canaan. 그러니까 처음에는 무서워서 안 쫓아냈지만 나중에는 자기들의 필요 때문에 안 쫓아냈어요. Lúc đầu thì cũng sợ dân Canaan nên là không đuổi được. Nhưng mà về sau thì là thấy cần dân Canaan thì không đuổi nữa. 자기 옆구리에 소중한 곳이 된 거죠. Bởi vì là người dân Canaan nó cũng quan trọng như bên hông của mình ấy. 그렇죠. Nhỏ hay 자, 그다음 이제 1장을 좀 정리를 해보면요. Rồi chúng ta sẽ tổng kết lại cái chương 1. 이 사사기를 전체를 이끌어가는 두 가지 흐름이 있습니다. Và sách các con sách thì nó có hai cái dòng chảy dẫn dắt toàn bộ sách. 가나안의 전쟁 방식을 쫓아가는 것처럼 가나안 문화를 수용하는 문화가 있는 거죠. Và người dân Israel đã tiếp thu cái phương thức chiến tranh của Canaan và họ chinh phục xứ bằng cái phương thức chiến tranh của Canaan. 근데 이거는 이제 이방인과 통혼하는 곳까지 나아가서 하나님 하지 말라는 모습을 나가는 거죠. Rồi là thậm chí là người dân Israel còn kết hôn với người ngoại, họ tiếp thu văn hóa Canaan. 그다음에 두 번째는 인간적인 수단을 사용하고 있는 자기 소견대로 살아가는 모습을 보여주고 있어요. Và chúng ta thấy là điều thứ hai là họ tiếp thu cái phương thức của Canaan, họ làm theo ý mình cho là phải. 이제 이거를 다른 말로 얘기하면 하나님을 왕으로 인정하기 싫어하는 인본주의적인 생각들을 갖고 있는 거죠. 인본. 사람 중심, 하나님 중심이 아니라. Tức là dân Israel đã không coi Đức Chúa Trời là vua mà họ làm theo ý mình cho là phải, họ làm theo cái chủ nghĩa nhân bản này, theo ý riêng, theo phương pháp riêng của mình. 어쩌면 오늘날도 똑같은 모습을 가지고 있는 것 같아요. Và có thể nói ngày hôm nay chúng ta cũng có thể mang chính cái hình ảnh này. 세상의 문화의 영향을 받아서 나도 모르게 그 휩쓸려가는 모습들이 있습니다. Chúng ta cũng tiếp nhận văn hóa của thế gian và chúng ta có thể là ngay bản thân mình nhiều khi cũng không phát hiện ra mình cũng đang theo cái văn hóa thế gian. 또는 또 하나는 하나님 중심이 아니라 자기 중심으로 살아가려고 하는 모습들을 이루고 있는 거죠. Rồi chúng ta cũng có thể sống mà không đặt Đức Chúa Trời làm trung tâm mà chúng ta để chúng ta là bản thân chúng ta là trung tâm. 이거를 이제 인본주의라고 얘기합니다. Và đó là cái chủ nghĩa nhân bản. 우리 안에는 계속 이 하나님 중심의 마음과 사람 중심의 마음 계속 늘 싸우는 거예요. Chúng ta luôn luôn có một cái cuộc chiến trong chúng ta, đó là gì nhỉ? Để Đức Chúa Trời làm trung tâm hay là con người chúng ta, bản thân chúng ta làm trung tâm. 자, 그다음 이제 하나 더 얘기하면요. 옆구리의 가시 아까도 잠깐 얘기했는데요. Vừa rồi tôi cũng đã nói cái chuyện là chúng nó cái gai đâm bên hông, gai đâm vào hông.
아까도 얘기했죠. 원문에는 가시라는 단어가 없다고 얘기했죠. Lúc nãy chúng tôi cũng nói rằng trong gì trong sách gốc trong bản gốc thì nó không có từ gai. 그리고 옆구리는 가장 소견이 여기는 존재의 뜻이고요. Và cái bên hông có nghĩa là gì? Là một cái tồn tại được coi trọng nhất. 그러니까 진미로의 대상이 이제 소중히 여기는 존재가 되었다, 될 것이다라고 하나님이 얘기했고 실제로 그렇게 되어진 거죠. Và Chúa cũng nói rằng là cái đối tượng cần phải tuyệt diệt thì cuối cùng lại trở thành cái đối tượng là quan trọng bên hông, đặt bên hông của mình. Và Chúa cũng đã thì nói trước như thế mà cuối cùng nó trở thành như thế. 그 다음에 이제 하나 더 넘기면요. 2장 11절부터 쭉 내용이 나옵니다. 이제. Và các quan sát chương 2 từ câu 11 đến câu 23. 이제 1장의 얘기는 다 했고요. 2장 넘어가서 보면 2장 6절부터 8절까지는 세대 교체에 대한 얘기야. 세대 교체. CT 교체. Và tức là chương này thì chúng ta thấy là sự thay đổi các thế hệ. 그리고 2장 11절부터 여기 나와 있는 23절까지는 사사기 전체의 악순환의 모델에 설명을 하고 있어요. Chương 2 từ câu 20 đến câu 23 nói về quyết định không đuổi các dân tộc Canaan. 그러니까 각 사사 시대의 그 악순환의 모델이 있는데 그거 얘기하기 전에 전체적인 악순환의 모델을 설명하고 있는 거죠. Đó là cái gì? Cái hố đen của mô hình lặp lại đây. Mô hình lặp lại 12 lần của 12 vị quan xét. 그래서 이스라엘이 우상 숭배를 하면 하나님이 징계해서 대적자에게 넘기고. Và dân Israel thì phạm tội thờ cúng hình tượng thì Chúa lại thì giao dân Israel cho thì bên địch, bên dân ngoại và họ bị hà hiếp. 이스라엘이 괴로워하면 하나님 다시 사사를 보내서 구원하시죠. Rồi dân Israel thì lại kêu cầu với Chúa thì Chúa lại thì ban quan xét để giải cứu dân Israel. 하나님의 은혜를 입었음에도 불구하고 여전히 불순종하고 사사가 죽은 뒤에는 더욱 타락한 모습을 보여줍니다. Và khi mà dân Israel được sống trong yên bình thì họ dần dần họ quên Đức Chúa Trời, rồi họ lại thờ cúng hình tượng, họ bại hoại thì là Chúa lại gửi lại lặp lại cái vòng lặp tiếp theo và đó là cái hình ảnh bại hoại của dân Israel. 이런 이스라엘의 모습 때문에 하나님도 가나안 족속을 쫓아내지 않기로 결단하십니다. Và vì cái hình ảnh của dân Israel như thế nên là Chúa cũng quyết định là không đuổi cái dân tộc Canaan ra khỏi mà Chúa để lại cái dân tộc Canaan ở bên cạnh dân Israel. 그러니까 이스라엘이 쫓아내지 못하고 쫓아내지 않았죠. Chúng ta thấy là dân Israel cũng không đuổi được dân Canaan và họ cũng không chịu đuổi dân Canaan, đúng không ạ? 근데 이 이스라엘의 이런 모습 때문에 하나님도 내가 이제 안 쫓아낼 거야 라고 얘기하신다는 거예요. Nhưng mà vì hình ảnh vì dân Israel sống như thế nên là Đức Chúa Trời cũng quyết định là ta sẽ không đuổi dân Canaan ra khỏi xứ Canaan nữa, ta không để dân Canaan ở lại xứ. 그러니까 하나님이 이제 남겨두기로 하시는 거예요. Và Đức Chúa Trời Ngài cũng quyết định, bây giờ Ngài cũng quyết định là để lại dân Canaan ở trong xứ. 왜요? Tại sao ạ? Tại sao Chúa lại để dân Canaan ở trong xứ ạ? 이스라엘을 시험하기 위해서. Tập chiến trận 이스라엘을 시험하기 Tại vì 위해서. Chúa muốn thử thách dân Israel. 이해하셨죠? Anh chị em có hiểu không ạ? 하나님이 그렇게 하시는 거예요. Đức Chúa Trời Ngài làm việc như thế. 이제 12명의 사사가 세워지는 동안 계속해서 비슷한 패턴들이 일어날 거예요. Và khi mà Chúa lập 12 quan sát thì tất cả những cái vòng lặp lại nó cứ lặp đi lặp lại như thế. 저희 여기 표에 보면 12명의 사사에 대한 간략한 소개가 나와요. 그죠? 이거는 그냥 한번 보시면 좋을 거예요. Anh chị em nhìn vào cái bảng này thì anh chị em sẽ thấy được là 12 quan xét. 자, 그 다음에 이제 아까도 잠깐 제가 물어봤지만 하나님은 가나안의 이방 민족을 왜 남겨두시는가라고 하는 거 좀 정리해 보겠습니다. Tại sao Đức Chúa Trời lại để lại các dân tộc ngoại bang ở Canaan?
3장 1절과 2절 말씀에 보면 첫 번째 이유가 나와 있습니다. Và nếu mà xem chương 3 xong trang để trời 1절과 2절 말씀에 보면 chương 3 từ câu 1 đến câu 2 ấy, thì chúng ta sẽ thấy được đáp án ạ. 첫 번째 이유는 가나안의 모든 전쟁을 알지 못하는 세대를 연단하시고 훈련하기 위해서 그렇게 하십니다. Thứ nhất là Ngài muốn rèn luyện để thế hệ chưa biết về chiến tranh ở Canaan và khiến họ trở nên mạnh mẽ. 두 번째 이유는 이스라엘을 시험해서 하나님의 말씀을 순종하는지 알고자 합니다. Thứ hai là để dạy họ để thử nghiệm dân Israel xem họ có vâng lời Đức Chúa Trời không. Thứ hai là để dạy họ các nguyên tắc thuộc linh. 네, 이거는 이제 2장 21절부터 23절과 3장 4절 말씀에 나와 있습니다. Và để thử nghiệm dân Israel xem họ có vâng lời Đức Chúa Trời không. Cái này ở trong các con sách chương 2 câu 21 đến 23, chương 3 câu 4. 오케이? 자, 그다음 세 번째 이유가 있습니다. Và cái lý do thứ ba 세 번째 이유는 영적인 원칙을 알려주기 위해서입니다. là để dạy họ các nguyên tắc thuộc linh. 여러분 잘 아시는 요한 3서 2절 아시죠? Anh chị em biết là Gioan xăm sọ răng nhất chương 3 răng 3 đúng không ạ? 한번 찾아볼까요? 요한 3서 2절. Anh chị em cùng mở răng chương 3 Gioan xăm sọ 2절. Gioan Phổ Cương 아니요, 요한 3서. thơ răng 제일 뒤에. 이거 있죠. 3서. Răng 3, thơ thứ 3 của răng ấy, răng 3 có một chữ. 요한 3서 2절. In chờ chưa? Câu 2 ạ. 네, 한번 읽어보십시다. 자, 떡가. Anh mời mọi người cùng đọc ạ. Anh thân mến, tôi cầu chúc anh được thịnh vượng trên mọi mặt, được mạnh khỏe về phần xác cũng như vẫn thịnh vượng về phần hồn. 자, 이게 이제 요한 사도가 성도들에게 하는 얘기죠. Chúng ta thấy là sứ đồ Giăng nói với các môn đồ của mình và với các tín đồ đúng không ạ? 이게 뭔 Thánh 얘기입니까? đồ. 하나님 백성이 범사에 잘 되고 강건하기 위해서는 먼저 영혼이 잘 되어야 됩니다. Để được mạnh khỏe về phần xác thì cũng phải mạnh khỏe về phần hồn. 그러니까 이스라엘이 배워야 되는 것은 하나님의 백성은 먼저 하나님의 관계가 먼저다. 이게 잘 되어야 다른 것도 잘 된다라고 하는 것이죠. Điều dân Israel cần học là dân Israel cần phải có mối quan hệ với Đức Chúa Trời thì mọi thứ sẽ được giải quyết. 신명기 8장 3절에 보면 Nếu 사람이 mà xem 떡으로만 사는 것이 아니요 하나님의 이거에 나오는 말씀으로 사는 줄 알아야 한다고 말씀하십니다. nếu mà xem dân số ký thì Ngài nói là người ta sống không phải là nhờ bánh mà nhờ mọi lời nói phán ra từ miệng Đức Chúa Trời. 이 말씀을 예수님께서 마태복음 4장 4절에서 인용하시죠. Và cái câu này thì Chúa cũng sử dụng trong Matthew sách Matthew để bên trang 4장 4절. câu chương 4 câu 4 đúng không ạ? 예수님께서 굶주렸을 때 사탄이 나타나서 너 하나님의 아들이야? 그러면 이 돌로 떡덩이가 되게 해봐. Khi mà ma quỷ hiện ra với Đức Chúa Trời nó bảo rằng ngươi có phải là con Đức Chúa Trời không? Nếu là ngươi là con Đức Chúa Trời thì hãy biến đá này thành bánh đi. 그때 예수님께서 신명기 말씀을 인용해서 물리치죠. Và lúc đó thì Chúa Giêsu Ngài đã sử dụng câu kinh thánh chép ở trong dân Simeon là dân số ký và để đánh đuổi ma quỷ, chiến thắng ma quỷ. 그러니까 사람은 먹고 사는 것도 중요하지만 그거보다 더 중요한 건 하나님과 하나님의 말씀을 기억하는 거야. Tôi muốn nói rằng là cái việc mà con người chúng ta ăn và uống thì rất là quan trọng, nhưng mà điều quan trọng hơn đó chính là lời của Đức Chúa Trời và ý muốn của Đức Chúa Trời. 이스라엘 백성들이 살아가기 위해서 생존하기 위해서 농경 기술 배우는 것도 중요하지만 그 땅을 주신 분이 누구인지를 알아야 되는 거죠. Dân Israel cái việc mà họ để có
thể sinh sống và sinh tồn ở vùng đất Canaan thì rất là quan trọng, nhưng mà họ cần phải biết là cái đấng mà ban cho họ cái vùng đất đấy, đó chính là Đức Chúa Trời. 하나님이 그 땅을 주셨으면 그 땅에서 살게 해주실 수 있는 거죠. Nếu mà Đức Chúa Trời đã cho họ cái vùng đất đó thì Đức Chúa Trời cũng sẽ cho họ, giúp cho họ có thể sinh sống ở vùng đất đó, đúng không ạ? 근데 그거를 믿지 못하는 거죠. Nhưng mà người dân Israel họ đã không nhớ được điều đó. 이게 이스라엘의 문제였던 거죠. Đó là vấn đề của dân Israel. 자, 그 다음에 이제 한 장 더 보시면 이스라엘의 결혼 문제에 대한 얘기를 좀 Tiếp theo đó là vấn đề kết hôn của dân Israel, kết thông gia của dân Israel. 사사기 3장 4절에서 6절에 보면 이스라엘 민족이 어떻게 합니까? 이방 민족의 딸을 아내로 삼고 딸들을 그들의 아내에게 주고 또 그들의 신을 섬겼다라고 얘기하죠. Trong các quan sách chương 3 từ câu 1 đến câu 6 chương câu 4 đến câu 6 thì chúng ta thấy là người dân Israel đã cưới con gái của chúng nó làm vợ, gả con gái mình cho con trai chúng nó và hầu việc các thần của chúng nó. 그러니까 이스라엘이 초기 정착할 때부터 이방 민족과의 결혼은 큰 문제가 되는 거죠. Và từ khi mà dân Israel định cư ở vùng đất Canaan thì cái vấn đề lớn nhất là gì? Họ kết thông gia với dân Canaan. 그 가나안에 들어가기 직전에 하나님께서 모세를 통해서 신명기를 주시죠. Trước khi mà dân Canaan trước khi dân Israel vào xứ Canaan thì Chúa đã qua Môi-se, Chúa đã ban dân số ký, sách dân số ký cho dân Israel, đúng không ạ? 근데 거기에서 뭐라고 얘기합니까? 이방인과 통혼하지 말라. Phục truyền. 이방인과 통혼하지 말라고. Chúa đã cảnh cáo người dân Israel là đừng có gì kết hôn với dân ngoại. 통혼하게 되면 어떤 결과가 있게 될지 아셨기 때문이죠. Bởi vì Chúa biết rằng là nếu mà dân Israel kết hôn với dân ngoại thì sẽ có vấn đề gì xảy ra. Chúa biết kết quả của nó, hậu quả của nó. 통혼하게 되면 어쩔 수 없이 그들의 문화가 이스라엘에 들어오는 거죠. Nếu mà dân Israel kết hôn với dân ngoại thì đương nhiên cái văn hóa của Canaan sẽ bước vào đời sống của dân Israel. 그런데 그거를 귀담아 듣지 않고 통혼하게 됩니다. Nhưng mà dân Israel đã không nghe lời, họ đã kết hôn với dân ngoại. 그리고 우상 숭배의 길로 가게 됩니다. Và họ đã đi theo con đường thờ cúng thần tượng. 여러분 느헤미야 잘 기억하시죠? Anh chị em nhớ Nehemiah, 느헤미야, 에스라 잘 아시죠? 그 느헤미야와 에스라가 그 포로에서 귀환해서 중점적으로 했던 게 무엇입니까? Nehemiah và Ezra 포로 생활하다가 다시 이스라엘에 귀환합니다. Tức là họ sống Nehemiah và Ezra thì khi mà họ sống tù đầy, sau đấy thì họ quay trở lại với dân Israel thì chuyện gì xảy ra? 이 에스라는 그 이스라엘 민족의 신앙이 다시 회복되도록 하는 역할을 하죠. Ezra thì mang một cái nhiệm vụ là làm giúp cho dân Israel phục hồi lại cái đời sống thuộc linh. 그때 핵심적으로 얘기하는 게 뭐냐면 이방 민족하고 통혼하지 마라고 하는 거였어요. Và lúc đấy thì Ezra thì đưa ra một cái thông điệp là đừng có kết thông gia với dân ngoại. 왜냐하면 통혼을 하게 됨으로써 거기서부터 오는 우상 숭배로 이어지는 거죠. Bởi vì là khi mà kết hôn với dân ngoại thì sẽ dẫn đến việc thờ cúng thần tượng. 통혼은 이스라엘의 민족 정체성을 잃어버리게 만드는 일이에요. Và khi mà dân Israel kết hôn với dân ngoại thì họ sẽ dần dần bỏ đi cái bản sắc của dân Israel. 이스라엘 백성들은 하나님의 백성이었고 하나님을 섬겨야 되는 백성이었던 거죠. Dân Israel là dân của Đức Chúa Trời và họ là dân phải thờ phượng mình Đức Chúa Trời. 그래서 결혼을 함으로 인해서 그 정체성을 잃어버리게 하기 때문에 그거를 철저히 못하게 한 거죠. Nhưng mà khi mà các dân Israel kết hôn với dân ngoại thì họ sẽ từ bỏ cái bản sắc của mình
từ bỏ cái bản sắc truyền thống của mình là thờ phượng Đức Chúa Trời. 이스라엘이 왕정을 지나서 이렇게 멸망하게 된 이유가 바로 거기서부터다라고 하는 것을 이 사람들이 생각하고 있어요. Và những người đó thì họ nghĩ rằng là một cái dân Israel từ thời chế độ quân chủ, họ dần dần họ bỏ đi, đánh mất cái bản sắc của mình là bởi vì cái căn nguyên đầu tiên là họ kết hôn với dân ngoại. 그러니까 이미 사사기 초기부터 이게 왕정 끝나고 포로 갈 때까지도 이 결혼 문제가 굉장히 이들에게 중요한 문제로 인식돼요. Và từ cái thời các quan xét đến thời quân chủ, đến chế độ quân chủ, rồi đến chế độ đến cái thời đại mà họ bị tù đày ấy, thì là đều xuất phát nguồn từ cái việc kết hôn thông gia với dân ngoại. 그래서 우리 이제 크리스찬들도 결혼할 때 믿는 사람 만나라고 얘기하는 거죠. Vì thế nên là khi những người tin Chúa kết hôn thì chúng ta cũng luôn luôn nói là hãy kết hôn với người có đức tin giống như mình. 그리스도 안에서 같이 이렇게 돌아가는 사람들은 같이 하나님 나라를 위해서 돌아갑니다. 움직입니다. Với những người kết hôn cùng với người có đức tin kính Chúa thì chúng ta sẽ xây dựng một đất nước, gia đình tin kính. 근데 하나님을 알지 못하는 사람을 만나면 그 하나님을 믿는 그 정체성을 잃어버리기 쉬워요. Nhưng nếu mà chúng ta gặp một người không tin Chúa thì chúng ta sẽ dễ dàng bỏ đi, đánh mất đi đức tin, đánh mất đi bản sắc của mình, bản sắc thuộc với Đức Chúa Trời. 그러지 않나요? Có thế không ạ? Có đúng không ạ? 그렇죠? Thế không? 저를 놓고 보고 제 주변에 있는 사람들 봐도 똑같이 그런 모습을 볼 수 있습니다. Tôi kể cả tôi cũng thế, mà anh chị em cũng thế. Nếu mà ai mà kết hôn với dân ngoại thì chúng ta sẽ nhìn thấy hình ảnh này. 몇 시에 점심을 먹어요? 지금 먹어야죠. 자, 오늘 지금 이제 여기까지 하고요. 점심 Chúng ta sẽ 먹고 dừng lại ở đây ạ. Chúng ta ăn trưa và sau này chúng ta sẽ tiếp tục học. 잠깐 한번 기도하고 Tôi cho phép một cầu nguyện. 사랑의 하나님 감사합니다. Và Đức Chúa Trời yêu thương ơi, cảm tạ ơn Chúa. 오전 시간 잘 마칠 수 있도록 하나님 도우셔서 너무너무 감사합니다. Cảm ơn Chúa vì Chúa đã cho chúng con sử dụng trọn vẹn buổi sáng ngày hôm nay. 저희 이제 점심을 먹고 또 쉬었다가 다시 시작하려고 하는데 Chúa ơi, chúng con sẽ ăn trưa và chúng con sẽ nghỉ một chút. 저희가 다시 힘을 얻어서 오후에도 더 열심히 하나님 말씀 잘 배울 수 있도록 하나님 붙잡아 주십시오. Xin Chúa cho chúng con có cái giờ nghỉ ngơi để chúng con buổi chiều chúng con cũng có sức để học tiếp. 제가 나누는 저나 배우는 우리 여기 모여 있는 모든 분들 하나님께서 힘을 주셔서 지치지 않고 잘 감당 있게 도와주십시오. Xin Chúa ngài giúp đỡ để người chia sẻ là con và những người học của anh chị em ở đây chúng con đều có sức lực từ nơi Chúa và chúng con sẽ không quá mệt mỏi. 예수님 이름으로 기도합니다. Con cảm tạ ơn Chúa và chúng con thành kính cầu nguyện. Trong danh Chúa Giêsu Christ, Amen.